Biết rồi, cái tội ham vui á. Cô cũng vậy nè. Cô để mấy chó ở nhà, cái gì Lucky. Hồi nãy cô cho nó ăn rồi. Nhưng mà con nghĩ là nó ngủ theo cái giấc của cô luôn. À, nó ngủ theo giấc của cô. Là cô thức là nó thức, cô ngủ À, là nó ngủ. ừ. Là nó cũng ngủ đủ đó. Đây là luôn đang lớp 12 đánh À, Ủa? Đó không chịu một buổi. Lớp nhiều tuổi mà quên tên rồi, lâu rồi. Không phải nhắc lại quên tên. Mình thấy chị Hiểu đi. Ủa, em vừa lấy câu lòng với cái anh gì ở bên Vĩnh Long không? Đã lâu rồi, ai mà đánh khác đi vậy. Giờ đánh với bạn à? chứ mấy lần trước ra đánh chung. Hay vậy? Cứ cắt vô Nước nó bên vậy. bên Cô quay cái chân. đây là